Rồi, hello mọi người, chào mừng mọi người quay lại với channel của mình. Thì hôm nay là thứ ba, đây là thứ ba ngày 10 tháng 3. Thứ ba ngày 10 tháng 3 thì như mọi người cũng biết rồi thì tình hình của bên Trung Đông này kia đồ á, thì mọi người cũng có nghe YouTube cái báo đài nói là bởi vì chiến tranh là xăng dầu hay là khí này kia đồ nó khan hiếm rồi. Thì mới hôm qua là thứ hai ngày 9 tháng 3 thì mình có nghe thông tin ở trên mạng là có thể xăng sẽ lên giá nữa vào ngày hôm qua. Thì trước đó là xăng nó lên 4.000 mấy tới 10.000 rồi. Thì mình hay đổ RON 95. Thì RON 95 hôm trước mình đổ là 20 bình thường thì là 21.000 mấy trăm. Thì mới hôm qua mình đổ là 27.000 mấy trăm, nó lên 4.000 mấy. Bình thường mình đổ cái bình xăng của mình là 60.000 là mình còn lúc đó mình còn một vạch tới gần 2 vạch. Thì mình đổ cái bình xăng của mình là 60.000 là được đầy bình. Nhưng mà hôm qua là mình đổ là cũng 63.000 luôn á, mà hình như là được có hơn nửa bình nè, hơn nửa bình xíu à. Để câu chuyện hôm qua là nếu mà mọi người có lên mạng tập TikTok hay là xem thông tin của nhiều người chia sẻ này kia á, thì giá xăng thì đang lên rất là cao và chưa có dấu hiệu gọi là giảm, chỉ có gọi là giữ giá thôi. Còn giá ga thì bị khan hiếm luôn. Thì nói về ga trước đi ha. Thì ga hôm qua mình có xem là ví dụ như là mấy quán ăn á, thì một bình đó bình thường là một bình ga là họ đổi mấy quán cơm này kia đó, họ đổi là tầm 290. Thì hôm qua là nó độ giá lên tầm khoảng 450 bình, mà không có bình, tình trạng là không có bình luôn, không có ga đổi luôn. Mà có tiệm có ga thì họ lại đòi là đúng cái vỏ bình của họ thì họ mới chịu đổi, mà đổi giá 450, giá cũng gần 200.000, lên gần 200.000. Còn không thì thôi họ không chịu đổi, kiểu quy định của đại lý họ nói vậy. Bởi vậy giờ tình hình chiến tranh một cái là ai cũng khổ hết. Còn nói về xăng thì trước đó là hôm qua là mình có nghe, thì trước đó là mình đã đổ đầy bình rồi, nhưng mà mình chạy rồi là mình chạy cuối tuần, mình đi chơi, mình đi công việc này kia, thì hôm qua là nó còn hơn nửa bình xíu. Thì lúc mà mình nghe có thể lên đó thì chưa hôm qua là mình đi, tại vì thường á là nếu mà thông tin mà xăng có lên á thì theo mình để ý á, thì nó tầm khoảng cây xăng họ sẽ biết, nhưng mà thường nó là tầm tới 3 giờ á, tới 3 giờ chiều hay là mấy giờ chiều á thì họ mới được tăng, chứ sáng thì họ sẽ không tăng, họ chỉ biết thông báo thôi. Cho nên là mình mới tranh thủ. Hôm qua là buổi trưa á, là vừa ăn cơm xong là buổi trưa á, là mình đi ra mình đổ liền, có cái xăng gần chỗ làm. Thật ra thì mình đổ trước á, không phải là do
do kiểu gọi là sợ xăng lên giá này kia rồi đổ cho nó rẻ. Tại vì mọi người đổ ví dụ mọi người nó đang 27.000, bây giờ nó lên 30.000 đi, thì mọi người đổ bình xăng, mọi người đổ trung bình thì tầm khoảng 2 lít mấy 3 lít thôi, thì mọi người lỗ thêm tầm có 9.000 nữa à. Ví dụ nó lên 3.000 thì mọi người lỗ có 9.000 nữa thôi, thì mọi người lỗ 9.000 nữa thì mọi người cũng không có kiểu tiết kiệm được nhiều, mà không có giàu lên được. Mọi người chỉ lúc đó là mọi người đổ bình xăng rồi chạy cái tuần đây, nhiều khi tuần sau hết chiến tranh thì xăng nó về lại giá bình thường, thì chỉ có chênh lệch có 9.000 à. Thì mình đổ chưa á, mà tại vì hôm qua chiều là mình cũng biết trước rồi là mọi người đi làm, mọi người sẽ nghe tin tức từ đồng nghiệp nè, từ báo đài này, từ nhiều nguồn, thì mọi người sẽ mang cái tâm lý là xăng sẽ khan hiếm, có thể xăng lên giá rồi mà không lên giá thì sẽ khan hiếm đó. Đâm ra là mọi người sẽ phải kiểu đua nhau đi đổ xăng vào buổi chiều tan làm. Thì tại vì mình không thích cái việc mà xếp hàng kiểu đông để lâu á, thì mình chịu khó mình cột xíu là mình chưa nắng á mình đi đổ, chứ không hẳn là mình muốn gọi là đi đổ liền, không có muốn đi đổ để tiết kiệm nhiều. Đấy thì đó là những câu chuyện gọi là kiểu cầu vô cung. Hôm qua lúc mà mình đi làm về á thì mình thấy gọi là mọi người xếp hàng khá đông á, có một cây xăng ở đường thấy ông mình thấy ta chụp hình thôi nha, có một cây xăng ở đường Nguyễn Hợp là mọi người xếp hàng gọi là như là gọi là không cần xăng luôn á, đông lắm, xếp hàng để tranh nhau đổ. Ok là bây giờ mọi người tính vào tháng kinh tế hay gì kia thì mọi người cũng không có, mọi người tính vào tháng kinh tế này kia mọi người cũng không có gọi là giàu lên được, tại vì có cái 9.000 thôi. Chỉ là sợ á, là sợ cảm giác là gọi là xếp hàng đông thôi, còn cái việc mà khan hiếm xăng á thì em thấy là chưa tới. Rồi thì mình mong là mọi người đừng có hoang mang trước cái vụ mà xăng rồi nó lên giá hay là khan hiếm, tại vì á, là mình nghe nói là mỗi quốc gia đó thì đều có một cái lượng dự trữ xăng dầu quyết định, thì mình cũng có đọc báo thôi chứ này là mình cũng không có đoán hay là chắc chắn khẳng định. Thì nghe thông tin báo đài có bảo là nước mình thì sẽ có dự trữ xăng dầu khoảng tầm 1 tháng là 30 ngày để phục cái gọi là cái thiên tai hay là chiến tranh gì đó xảy ra, khi mà tàu dầu này kia, xăng dầu kia không có vận chuyển được từ cái nguồn cung tới nguồn cấp tới nguồn cung. Thì cho nên là mọi người bình tĩnh, đừng có tranh nhau mà đi đổ xăng nhiều. Đôi khi mọi người hãy chia nhau ra từng thời điểm đổ cho nó đừng có chen lớn này kia nhiều. Hôm nay nè hình như mình thấy là cái xăng nó cũng vắng cũng bình thường. Chỉ có chuyện qua là bắt đầu là để đầu tuần nó tích nó làm mọi người hoang mang á, cái đua nhau xếp hàng đổ xăng. Mình chỉ thấy có một cái ở trên mạng mà hôm qua giờ nhiều người đăng á, là về cái đại lý phân phối xăng dầu. Thì không hiểu là kiểu cái đó là quy định từ quản lý cây xăng hay là từ cái hãng xăng hay là như thế nào, nhưng mà kiểu mọi người đăng tải là khi mà vô đổ xăng á thì những cái xăng đó sẽ bảo là chỉ được đổ khoảng bao nhiêu tiền thôi, không cho đầy bịch. Đấy, ví dụ như xe máy đi thì chỉ cho đổ 30.000 à.
là trước khi cái khoảng thời điểm buổi chiều, ví dụ buổi sáng đi đổ là họ cho vậy, hoặc là buổi tối khuya á, có mấy xe công á đó, thì sẽ được báo là xe máy nên là 30, rồi muốn đổ hơn thì đi cây xăng khác mà đổ đó. Rồi xe container hay là xe hàng xe tải gì á thì vô chỉ được đổ có 500.000 à. Thì mình không biết là cái bình xăng của chiếc xe công á, với xe hàng đồ đó là bao nhiêu lít hay là bự cái nào, nhưng mà nghe bảo là cho đổ 500.000 thôi thì mọi người la làng là không đủ. Tại vì ví dụ như là họ đi liên tỉnh hay là họ đi xa này kia đồ á thì nó lấy tốt cho đổ xăng ngoài, xe bự nữa nó hơi khó khăn. Thì những cái việc đó là tạo tâm lý chung cho người dùng á, người dân á là sẽ hoang mang, thì nghĩ tới từ những chỗ không có xăng dầu đó thôi. Tại vì họ theo mình nghĩ là có phải là họ sẽ kiếm xăng lại để từ từ để chờ, tại vì họ đã biết được là xăng nó tăng rồi, họ sẽ yếm xăng lại, họ không bán, họ bảo là giờ bán thì sẽ không còn xăng để bán nữa, nên là yếm lại để chiều là bán theo cái giá mới. Nên là nhìn chung thì tạo tâm lý hoang mang cho người dân thôi chứ không gì. Thì cái xe mình hôm qua là đổ mình còn 3 vạch nhưng mà chờ chút xíu á, cho nên là hơn vạch xíu nên là nó hiển thị 4 vạch, còn thực chất nó có 3 vạch nào. Thì mình đổ 2.33 lít là khoảng 63.000, thì nó là đầy bình luôn. Cái bình xăng này thì mình có thể chạy được cả tuần, mình chạy được từ đây tới từ hôm qua cho tới chủ nhật luôn, vẫn còn xăng. Mình cho là nó đi chơi luôn á, nó đi chơi đi vòng một này kia luôn, đi chơi luôn thì nó vẫn còn xăng để chạy cho thứ hai đổ xăng thì khá là tiết kiệm. Thì được thì mình nghĩ thiệt bây giờ là thiệt gọi là mấy người chạy xe cũ này, xe mà không có công tơ điện tử á thì hơi hao xăng. Ở nhà mình có chiếc Novo á thì khá là hao xăng cực kỳ luôn. Chạy thì chắc cái kiểu này là đổ là chắc là mệt luôn á. Với lại cái người mà gọi là ảnh hưởng gọi là trực tiếp nhất, không phải gián tiếp nhưng mà trực tiếp luôn, đó là những người chạy xe công nghệ. Thì những người chạy xe công nghệ á là gọi là hôm qua là bên phía người yêu của mình á là có book xe gọi là giao hàng cấp tốc. Thì bên hãng Vi á, Vi hay Grab gì mình không nhớ, có nghĩa là không ai nhận luôn. Tại vì những cái đơn nào mà nó ngắn, nó phải cái khoảng cách ngắn quá đó mà không lợp được chi tiền á thì họ sẽ không nhận. Tại vì cái tiền theo mình biết được đó là cái tiền cước mà cái giá cước của cái ứng dụng mà của họ đó chưa cập nhật về giá cước mới so với tình hình xăng cộ này kia hiện tại, cho nên là họ vẫn được bị tính giá cũ. Một khi mà họ bị tính giá cũ á thì cái cước mà mọi người chạy á là với cái giá tiền của xăng cũ, nên là mọi người chạy cái kiểu đó thì chỉ có lỗ thôi. Mà hôm qua gọi là rút cái cước đó là 45 phút mới có người nhận, gọi là không ai nhận luôn. Tại vì nhiều khi á, mọi người không có biết cái ứng dụng chạy xe của họ, mọi người không biết. Nếu mà mọi người coi mấy cái anh mà hay quay chạy Grab hay là Bi này kia đó, thì mọi người coi cái hành trình của mấy anh chạy á thì mọi người sẽ biết được là có nhiều cái cuốc xe á là cái cuốc xe có 2,5 km à, mà họ đón tới 2 km lận. Có nghĩa là họ phải trả tiền cho 4 km tiền xăng, nhưng mà họ chỉ được nhận lại tiền của 2 km tiền xăng, 2,5 km tiền xăng thôi. Đó, mà họ đối với cái giá xăng hiện tại á, thì họ chỉ nhận được 2,5 km tiền xăng với giá xăng cũ.
mà họ phải trả 4,5 tiền xăng km tiền xăng với giá xăng mới. Đâm ra nhiều người mà kiểu mưu sinh này kia cho mới có tiền á thì buộc phải chạy, gọi là nhận cái đơn đó, tại vì có đồng ra đồng vô, lời vài ngàn cũng phải chạy nữa. Còn mấy người mà gọi là chạy cũng không quan tâm lắm á thì không sao, học khoảng không quan tâm lắm thì chỉ cần tới cước đó rồi cho nó trôi qua thôi. Nên là nó ảnh hưởng rất là nhiều tới kinh tế của thế giới luôn. Ở cái xe mình nó mà không có FI này kia, mình chạy mỗi ngày mà 10 km như vậy á thì mọi người biết là nó gọi là nó sẽ nuốt biết bao nhiêu tiền xăng luôn, chưa phải là kẹt xe nữa. Kẹt xe là một cái gồng dữ luôn á. Nãy giờ từ đầu giờ là chia sẻ theo quan điểm cá nhân mình thôi về cái tình hình gọi là chiến tranh thế giới vừa rồi, chiến tranh bên Trung Đông ảnh hưởng rất nhiều tới kinh tế. Thì mọi người thích video của mình đó, thì cho mình xin một like, một subscribe, đăng ký kênh nha, để mình có động lực mình làm thêm nhiều cái video hơn. Rồi hẹn mọi người ở clip sau nha. Bye bye. Bye bye.